Don't lie, you're so high in this room. It's alright, 'cause I'm right there with you and just fine. Hi mọi người, video hôm nay Trang sẽ thực hiện một makeup look tông cam đào nổi bật và xinh xắn, sử dụng các sản phẩm mới ra mắt từ Kexidol, một hãng mỹ phẩm Thái giá bình dân nhưng chất lượng siêu ổn so với tầm giá. Bây giờ thì mình cùng bắt đầu nha. Bước đầu tiên Trang sẽ dùng CC Cream có chức năng hiệu chỉnh tông da. Em này chất kem có màu xanh lá nhạt, giúp làm đều màu và nâng tông nhẹ nhàng cho các bạn có làn da dễ ửng đỏ. Em này thì Trang thấy chất kem mỏng, dễ tán lại thấm nhanh, không làm nhờn rít nặng mặt và giúp da ẩm mịn hơn. Sau khi dùng em này như kem lót xong thì Trang sẽ dùng kem che khuyết điểm dạng lỏng để che một số khuyết điểm ở trên da như là thâm mụn hoặc là quầng thâm mắt. Tiếp đó là dùng phấn phủ dạng nén này của Kexidol. Em này chất phấn siêu mịn nên lên da tự nhiên, mỏng nhẹ và che phủ lỗ chân lông rất là tốt mà lại không cakey hay gây mất tự nhiên. Trang dùng tông màu 01 là màu sáng nhất nha. Và để tối ưu khả năng che phủ các bạn nên dùng miếng mút đi kèm để tán phấn. Với phần lông mày thì Trang sẽ dùng dạng phấn bột 3O này của cùng hãng. Em này siêu tiện vì trong hộp có luôn cả cọ đầu vát, chỗ chải lông mày và cả nhíp luôn. Dòng sản phẩm này của Kexidol thì sẽ có 3 tông màu khác nhau để mọi người dễ lựa chọn. Và trong một hộp thì sẽ có 3 tông màu từ nhạt tới đậm. Và vì là dạng bột nên mình sẽ dùng chì vẽ khuôn trước hoặc sau khi tán bột nha. Sau đó là đến phần makeup mắt. Kexidol vừa ra mắt 3 bản màu mắt siêu xinh này, có 3 tông là Cherry, Peach và Leather để mọi người dễ lựa chọn hơn. Video này thì Trang sẽ dùng bản Peach để phù hợp cho makeup look ngày hôm nay hơn. Bản mắt này packaging siêu xinh, chắc chắn, chất phấn lại mịn và lên màu khá là tốt. Nhất là các màu nhũ thì siêu long lanh và óng ánh và rất là mịn luôn. Mình sẽ dùng các tông cam từ nhạt tới đậm, tán lan dần từ sát mi mắt lên đến bầu mắt. Sau đó dùng màu nhũ vàng hồng nhấn ở giữa mí mắt. Và để tăng thêm độ long lanh thì Trang sẽ dùng nhũ mắt dạng lỏng để nhấn nhá thêm ở giữa mi mắt và góc mắt trong. Em nhũ mắt dạng lỏng này của Kexidol có 4 màu tất cả, đủ tông từ nhũ hồng đến nhũ vàng và be luôn nha. Cuối cùng là Trang sẽ vẽ mắt với chì kẻ mắt màu nâu nhạt và kẻ đè lên với một bút kẻ mắt màu nâu đen. Vẽ một đường eyeliner thanh mảnh và dài hơn bình thường một chút để tạo điểm nhấn cho đôi mắt đẹp hơn. Sau đó thì mình sẽ bấm mi thật cong và chải mascara là xong cho phần makeup mắt rồi.
má hồng. Trang sẽ dùng em Lip and Cheek Tint này để làm màu má ửng ửng tự nhiên. Chất em này là dạng kem không quá lỏng, độ lên màu vừa phải, không bị quá lố, lại rất dễ tán và lâu trôi. Bảng màu tận 9 tông màu khác nhau cho mọi người tha hồ lựa chọn luôn. Hôm nay thì Trang sẽ dùng tông cam đào, tán hơi ngang từ phần giữa má đến phần thái dương. Sau đó thì mình sẽ dùng một màu hồng đất để nhấn thêm ở giữa má nữa. Tạo hiệu ứng má căng mọng như quả đào và có phần hơi rám nắng nên Trang sẽ dùng phấn má tông cam đào này của Katy Doll để tán rộng từ phần má và lan qua sống mũi. Cẩn thận để không bị tán màu quá đậm nha mọi người. Và để tạo tàn nhang giả thì Trang sẽ dùng phấn vẽ mày 3 ô ban nãy, nhưng chọn tông là Milk Tone và một cây cọ đầu nhỏ để chấm tàn nhang. Mình sẽ chấm vừa phải từng điểm một và ít ít thôi để trông tự nhiên mà không bị quá đậm nha. Với son thì hôm nay Trang sẽ dùng Nude Matte Lipstick mới ra mắt của Katy Doll. Em này có packaging siêu xinh, cầm nặng tay và sang, với nắp nam châm rất là xịn luôn. Có 9 màu tất cả, bao gồm nhiều tông đất và tông nude rất là xinh và hợp nhiều tông da khác nhau. Chất son dạng semi matte, không khô môi, mềm mịn và lên màu cực kỳ chuẩn. Trang dùng màu 03 là nude cam tán toàn bộ môi, sau đó nhấn vào lòng môi. Màu 07 là tông cam đất rất là đẹp. Vậy là xong makeup look ngày hôm nay rồi đó. Các sản phẩm Katy Doll Trang dùng trong video ngày hôm nay đều nằm trong bộ sưu tập sản phẩm mới ra mắt cho dịp năm mới 2021, cùng phần hình ảnh và bao bì, cũng như là chất lượng sản phẩm được đầu tư rất là tốt, với giá lại vô cùng phải chăng, chỉ từ 145.000 đến 350.000 thôi. Mọi người có thể tham khảo link mua hàng chính hãng ở phần mô tả video nha. Và nếu mọi người thích video này thì đừng quên like và subscribe channel của Peach and Coffee và follow Instagram của Trang nha. Tạm biệt. Just fly, it's blue skies.